Quan hệ Mỹ-Trung ngày càng căng thẳng với những diễn biến tiêu cực trong nhiều lĩnh vực. Trước bối cảnh này, Mỹ dự kiến triển khai AI trong quân sự để cạnh tranh cùng Trung Quốc. Trong khi đó, báo cáo của tình báo Hà Lan mới đây chỉ ra rằng Trung Quốc và Nga đang đặt dấu chấm hết cho sự thống trị của phương Tây. Ở diễn biến đáng chú ý khác, nhiều con tàu ma của Nga xuất hiện hàng loạt ở vùng biển Bắc Âu, khiến nhiều nước lên tiếng cảnh báo. Cùng lúc, 8 máy bay ném bom của Nga bay qua biển Nhật Bản trong cuộc tập trận của hạm đội Thái Bình Dương. Các diễn biến quốc tế chính yếu khác, Lầu Năm Góc phân tích đoạn video về UFO mà UAV Mỹ phát hiện ở Trung Đông. Nhóm vận động viên Nga đầu tiên đến Venezuela dự Alba Games. Tìm hiểu phong tục đón năm mới của cộng đồng Yazidi ở Iraq. Tất cả sẽ có trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 20 tháng 4. Thưa quý vị, các chuyên gia công nghệ quốc phòng Mỹ cho biết vào ngày 19 tháng 4 rằng lợi thế quân sự của Mỹ so với Trung Quốc và Nga đang bị suy yếu do những dữ liệu tình báo thu thập từ các máy bay phả lực và tàu ngầm đang bị hạn chế. Phát biểu trước buổi họp an ninh của Ủy ban Quân vụ Thượng viện, Giám đốc công nghệ của công ty phân tích dữ liệu Palantir Technology, ông Shyam Shankar cho biết, Lầu Năm Góc cần phải đưa ra các biện pháp cải cách để tận dụng trí tuệ nhân tạo trong quân sự một cách an toàn và hiệu quả. Ông Shankar nói, những hệ thống thông tin và các bản đồ chỉ dẫn hiện vẫn chưa đủ, chúng ta cần phải xem xét lại hệ thống này. Để thành công, chúng ta cần loại bỏ những cách thức tổ chức và mua sắm hệ thống vũ khí hiện có và bắt đầu triển khai với trí tuệ nhân tạo trước tiên. Các khuyến nghị được đưa ra trong buổi họp sẽ là một trong số rất nhiều nỗ lực mới của chính phủ Mỹ nhằm duy trì lợi thế công nghệ trước quân đội Trung Quốc. Chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump đã thực hiện các biện pháp để hạn chế công nghệ của Mỹ chảy vào Trung Quốc, bao gồm các lệnh cấm bán chip bán dẫn tiên tiến cũng như các công nghệ khác cho các công ty Trung Quốc có liên kết với quân đội Bắc Kinh. Trong khi đó, báo cáo vừa được công bố mới đây của Tổng cục Tình báo và An ninh AIVD của Hà Lan chỉ ra rằng Nga và Trung Quốc đang đặt dấu chấm hết cho sự thống trị của phương Tây. Báo cáo của AIVD cho biết rằng Nga không chỉ nhận thấy mình đang xung đột với Ukraine mà còn xung đột với cả phương Tây, trong khi phương Tây xem cuộc xung đột này có liên quan đến các chuẩn mực, giá trị, tự do và thịnh vượng. Theo AIVD, dù chiến trường quân sự tập trung ở Ukraine, nhưng đối với Moscow, cuộc xung đột rộng lớn hơn do liên quan đến các mối quan hệ địa chính trị trên thế giới. AIVD cho biết không chỉ là một cuộc xung đột giữa quân sự hai quốc gia, cuộc giao tranh ở Ukraine đã đẩy nhanh những diễn biến trên thế giới trong một thời gian dài, làm thay đổi mối quan hệ giữa các nhóm quốc gia và có thể ảnh hưởng đến cách các quốc gia tương tác với nhau. Cuộc chiến ở Ukraine cũng gây áp lực lên sự chia rẽ trong các mối quan hệ trên thế giới, đặc biệt là giữa Mỹ và Trung Quốc. Sự cạnh tranh kinh tế và địa chính trị của họ đang buộc ngày càng nhiều quốc gia phải chọn phe. Tờ Pravda hôm 19 tháng 4 đưa tin, theo cuộc điều tra chung của các đài truyền hình công cộng ở Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển và Phần Lan, các tàu ma quân sự và dân sự của Nga hiện đang di chuyển ở biển Baltic và biển Bắc, thu thập dữ liệu để tấn công vào các trang trại gió, đường ống dẫn khí và cáp liên lạc. Các đài truyền hình như Scandinavia, DK, NRK, SVT và ILE đã phát hiện ra các hoạt động tình báo của Nga và vị trí mà các tàu Nga đang di chuyển quanh khu vực. Một lượng lớn tàu quân sự và dân sự của Nga ở vùng biển xung quanh Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan và Thụy Điển đang xuất hiện trong khu vực với sự trợ giúp của các thiết bị đặc biệt để tìm hiểu cách thức kết nối cơ sở hạ tầng của các quốc gia này. Theo các chuyên gia, mục tiêu của Nga là thu thập thông tin tình báo để thực hiện các cuộc tấn công gây ảnh hưởng đến việc truyền tải điện ở Tây Bắc châu Âu. Theo điều tra, những con tàu ma của Nga đang lênh đênh trên vùng biển Bắc Âu. Các tàu này đã tắt máy AIS để không bị lộ hành tung. Theo các nguồn tin, một ví dụ trong số các tàu này là tàu đô đốc Vladimirsky của quân đội Nga. Tàu này tham gia vào nghiên cứu biển và cũng được sử dụng cho công việc tình báo. Theo Pravda, con tàu đã di chuyển qua gần 7 trang trại gió ngoài khơi Anh và Hà Lan. Khi các nhà báo tiếp cận con tàu, họ bắt gặp một người đàn ông mặc áo ba lỗ cầm vũ khí, trông giống như một khẩu súng trường tấn công quân sự. Một sĩ quan phản gián của Đan Mạch nói với các phóng viên rằng Nga đang chuẩn bị các kế hoạch đề phòng xảy ra xung đột toàn diện với phương Tây. Giám đốc cơ quan tình báo Na Uy nói với các nhà điều tra rằng chương trình quân sự này rất cần thiết đối với Nga và được kiểm soát trực tiếp bởi Moscow.
Nga hiện chưa phản hồi trước các thông tin trên. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cùng ngày cho biết 8 máy bay ném bom tầm xa của nước này đã bay qua vùng biển trung lập ở biển Okhotsk và biển Nhật Bản. Ngoài ra, còn cho biết máy bay đã thực hiện việc hỗ trợ trên không cho các lực lượng của hạm đội Thái Bình Dương Nga. Lực lượng đặc nhiệm của hạm đội Thái Bình Dương bao gồm một tàu hộ tống và các tàu tấn công tàu ngầm nhỏ đã tổ chức các cuộc tập trận ở biển Nhật Bản vào hôm 18 tháng 4. Các cuộc tập trận và huấn luyện lần này là một phần trong cuộc kiểm tra lực lượng Nga ở Thái Bình Dương do Tổng thống Vladimir Putin ra lệnh bắt đầu từ ngày 14 tháng 4 đến ngày 22 tháng 4. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản, ông Hirokazu Masuno vào đầu tuần này cho biết Tokyo đã gửi công hàm phản đối Nga về cuộc tập trận quân sự quanh quần đảo tranh chấp gần Hokkaido của Nhật Bản. Ông Masuno cũng cho biết Nga đã thông báo với Tokyo rằng họ sẽ tiến hành các cuộc tập trận tên lửa xung quanh quần đảo tranh chấp trong khoảng thời gian từ ngày 18 đến 22 tháng 4. Liên quan đến cuộc xung đột ở Sudan, mới đây công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga đã phủ nhận việc tham gia vào các hoạt động tại Sudan hay có dính líu đến tình hình bạo lực đang làm rung chuyển quốc gia châu Phi này. Các nhà ngoại giao phương Tây tại Khartoum cho biết vào tháng 3 năm 2022 rằng Wagner đã tham gia vào hoạt động khai thác vàng trái phép ở Sudan. Sudan đã phủ nhận việc này. Trên Telegram, nhóm Wagner cho biết nhiều câu hỏi từ các phương tiện truyền thông nước ngoài về Sudan đã được gửi đến, hầu hết đều mang tính khiêu khích. Chúng tôi thông báo rằng Wagner đã không còn hoạt động ở Sudan trong hơn 2 năm nay. Nguồn lực của Wagner hiện đang tập trung vào xung đột ở Ukraine. Wagner cho biết nhóm này đã không có liên lạc với các chỉ huy quân sự của Sudan, tướng Ahmed Fatah al-Burhan, hoặc chỉ huy bán quân sự tướng Mohammed Hamdan Dagalo. Đồng thời khẳng định Wagner không có lợi ích tài chính nào tại Sudan. Cuộc xung đột hoàn toàn là vấn đề nội bộ của nước này. Lính đánh thuê Wagner trước đây đã từng được triển khai để chống lại quân đội nổi dậy ở Mali và Cộng hòa Trung Phi. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác. Lầu Năm Góc hôm 19 tháng 4 đã tiến hành phân tích đoạn video do máy bay không người lái MQ-9 Reaper của Mỹ quay được sau khi bắt gặp một vật thể bay không xác định UFO đang bay qua Trung Đông. Vụ việc này được báo cáo vào năm ngoái và là cuộc chạm trán đầu tiên của một máy bay không người lái với UFO. Sau này, Mỹ đổi lại gọi đây là hiện tượng dị thường không giải thích được, UAP. Phân tích video trong phiên điều trần của Thượng viện, Giám đốc Văn phòng Giải quyết các vấn đề toàn miền AARO của Lầu Năm Góc, ông Sean Kirkpatrick đã liệt kê các thuộc tính của quả cầu kim loại mà máy bay không người lái đã ghi lại được. Ông nói, UAP này có màu bạc, khá mờ và là kim loại, xuất hiện ở độ cao từ 10.000 đến 30.000 feet. Ông Kirkpatrick cho biết, đây cũng rất có thể là công nghệ đột phá của kẻ thù, nhưng thừa nhận tốc độ và thiết kế của nó rất ấn tượng, đồng thời cho biết nó có thể được xếp vào nhóm các vật thể hoặc hiện tượng đã biết, hoặc thậm chí là các vật thể ngoài hành tinh. Thưa quý vị, Mỹ vào cùng ngày đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với một mạng lưới mà nước này cáo buộc đã hỗ trợ cho các chương trình quân sự và máy bay không người lái của Iran. Cụ thể nhằm vào các công ty và nhà cung cấp ở Trung Quốc, Malaysia và Iran nhằm gia tăng áp lực lên Tehran. Bộ Tài chính Mỹ cho biết đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với công ty Pasna của Iran, cũng như các công ty và nhà cung cấp của tổ chức này ở Iran, Malaysia, Hồng Kông và Trung Quốc. Washington cho biết các công ty này đã tiến hành việc mua sắm hàng hóa và công nghệ của Pasna. Đây là động thái mới nhất của Washington nhằm vào ngành công nghiệp máy bay không người lái UAV của Iran. Thứ trưởng Bộ Tài chính phụ trách vấn đề khủng bố và tình báo tài chính, ông Brian Nelson cho biết các bên bị trừng phạt ngày hôm nay đã mua sắm hàng hóa và công nghệ của chính phủ Iran, cũng như hỗ trợ ngành công nghiệp quốc phòng và chương trình UAV của nước này. Bộ Tài chính sẽ tiếp tục thực thi các lệnh trừng phạt đối với việc mua sắm quân sự của Iran. Phái đoàn của Iran tại Liên Hợp Quốc ở New York vẫn chưa phản hồi về thông tin trên. Ở châu Âu ngày 19 tháng 4, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã tổ chức một bữa tiệc tối tại lâu đài Hillbrook, Bắc Ireland để kỷ niệm 25 năm ngày ký kết thỏa thuận hòa bình thứ 6 tốt lành. Sự kiện có sự tham gia của những chính trị gia đóng vai trò then chốt trong quá trình đàm phán dẫn tới việc ký kết thỏa thuận chấm dứt 3 thập kỷ xung đột tại Bắc Ireland, khiến 3.600 người thiệt mạng, gồm cựu Thủ tướng Anh Tony Blair, cựu Tổng thống Mỹ Bill Clinton và cựu Thượng nghị sĩ Mỹ George Mitchell và cựu Thủ tướng Ireland Bertie Ahern. Ông Mitchell là người đã chủ trì cuộc đàm phán năm 1998 giữa những người theo chủ nghĩa dân tộc đang tìm kiếm một Ireland thống nhất và nhóm người theo chủ nghĩa thân Nga. Tại bữa tiệc, ông đã chụp ảnh cùng với các nhà lãnh đạo, cựu lãnh đạo Anh và Bắc Ireland.
Trong khi đó, cựu Thủ tướng Anh Tony Blair nói, tôi có thể nói rằng Bắc Ireland ngày nay là một vùng đất hoàn toàn khác so với Bắc Ireland từng chứng kiến xung đột và bom đạn. Còn Thủ tướng Anh đương nhiệm, ông Sunak nhấn mạnh, chúng ta sẽ không bao giờ quay trở lại thời kỳ như trước đây. Thay vào đó, chúng ta sẽ học những bài học của 25 năm trước. Chúng ta sẽ cùng làm việc và tiến về phía trước, đưa tất cả người dân Bắc Ireland đến một tương lai mà họ xứng đáng được hưởng. Được ký vào ngày 10 tháng 4 năm 1998, thỏa thuận ngày thứ Sáu tốt lành đã mở đường cho việc thành lập chính quyền chia sẻ quyền lực tại Stormont, bao gồm đại diện của hai cộng đồng theo chủ nghĩa hợp nhất ủng hộ Bắc Ireland nằm trong Vương quốc Anh và theo chủ nghĩa dân tộc ủng hộ Bắc Ireland sáp nhập với Cộng hòa Ireland. Tuy nhiên, kể từ tháng 5 năm ngoái, Bắc Ireland đã không có chính quyền chia sẻ quyền lực sau khi chính đảng lớn nhất, Đảng Hợp nhất Dân chủ DUP từ chối việc chia sẻ quyền lực nhằm phản đối việc áp dụng thỏa thuận hậu Brexit tại khu vực. Trong khi đó, vào cùng ngày, Ba Lan đã tổ chức lễ kỷ niệm 80 năm cuộc nổi dậy của người Do Thái ở thủ đô Warsaw nước này, với sự tham gia của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda, Tổng thống Israel Isaac Herzog và Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier. Năm 1940, những kẻ chiếm đóng Đức Quốc xã đã dồn hơn 400.000 người Do Thái vào một khu ổ chuột ở thủ đô Warsaw. Vì môi trường sống khắc nghiệt, nhiều người trong số này đã chết trước khi bị chuyển đến các trại tập trung để hành quyết. Đến ngày 19 tháng 4 năm 1943, hàng trăm người đã đứng lên cầm vũ khí, tạo nên cuộc nổi dậy lớn nhất của người Do Thái chống lại Đức Quốc xã trong Thế chiến thứ hai. Tuy nhiên, quân Đức đã nhanh chóng san bằng khu ổ chuột, ước tính có khoảng 13.000 người Do Thái bị giết. Trong lễ kỷ niệm tại Warsaw, Tổng thống Ba Lan Duda nhấn mạnh, bất kỳ ai gieo thù hận và tra đạp lên người khác, lên những ngôi mộ của các anh hùng ở Warsaw và những ngôi mộ của người Do Thái, thì đó cũng là kẻ dám dẫm đạp lên nơi yên nghỉ của người đã từng giúp những ai bị đàn áp sát hại. Trong khi đó, Tổng thống Israel nói, chủ nghĩa anh hùng của cuộc nổi dậy cùng chương lịch sử khủng khiếp đó đã tạo nền tảng cho các cuộc đối thoại giữa Ba Lan và Israel, cũng như nâng cao tình hữu nghị giữa các dân tộc của chúng ta. Cũng phát biểu tại sự kiện, Tổng thống Đức Steinmeier cho biết, lịch sử đã cho chúng ta thấy rằng sẽ không có một cuộc chiến tranh nào được phép diễn ra ở châu Âu như cuộc chiến của Nga ở Ukraine. Ông Marian Tuski, 96 tuổi, người sống sót sau thảm họa Holocaust, cũng đề cập đến xung đột Ukraine trong bài phát biểu tại lễ kỷ niệm. Ông nói, mặc dù ông được quân đội Liên Xô giải phóng khỏi trại tập trung, nhưng ông không thể thờ ơ trước việc Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng. Vào lúc 19 giờ 30 ngày 19 tháng 4 theo giờ địa phương, tuyển bóng đá quốc gia Mỹ sẽ đối đầu với Mexico trong trận đầu tiên thuộc khuôn khổ sự kiện Continental Classico. Đây là giải đấu giao hữu thường niên nơi đội tuyển Mỹ sẽ tranh tài cùng 3 đội, đại diện cho Bắc, Trung và Nam Mỹ. Trận đấu giữa Mỹ và Mexico sẽ diễn ra trên sân vận động State Farm ở Glendale, bang California. Trong trận này, hai đội đều thiếu vắng một số cầu thủ chủ chốt do giải đấu được tổ chức không theo lịch thi đấu quốc tế bắt buộc của Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA. Trong những lần đối đầu gần đây, Mỹ từng đánh bại Mexico 2 lần vào năm 2021 trong trận chung kết giải Gold Cup và Nations League, sau đó là một trận thắng và một trận hòa ở vòng loại World Cup 2022. Hôm 19 tháng 4, các vận động viên Nga đã đáp chuyến bay xuống sân bay quốc tế của thành phố Marqueta thuộc bang Vargas, miền trung Venezuela để tham dự Đại hội Thể thao Liên minh Bolivia cho các dân tộc châu Mỹ ANBA Games. Nhóm vận động viên đầu tiên này của Nga gồm 36 người. Họ được chào đón nồng nhiệt bằng các màn trình diễn vũ đạo và âm nhạc truyền thống đầy sôi động của Venezuela. Theo quan chức Venezuela, ANBA Games sẽ là nơi tranh tài của 3.500 vận động viên đến từ 9 quốc gia thành viên của ANBA, gồm Bolivia, Antigua Barbuda, Cuba, Bolivia, Dominica, Ecuador, Nicaragua, Saint Lucia, San Vicente the Grenadines, Venezuela và Nga tham dự với tư cách là khách mời. Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 21 đến 29 tháng 4. Thưa quý vị, ở Iraq, các thành viên của cộng đồng người Yazidi vừa qua đã tập trung về ngôi đền linh thiêng Lalis để tổ chức các hoạt động mừng năm mới truyền thống. Trong trang phục truyền thống, những người Yazidi sẽ thực hiện các nghi thức cổ xưa tại đền Lalis, 4.000 năm tuổi, miền Bắc Iraq, gồm thắp nến trên đá, đốt đuốc và gõ vào những quả trứng đã được luộc chín và phủ đầy màu sắc. Ông Lukman Suleiman, đại diện đền Lalis cho biết, năm mới là một trong những ngày lễ lâu đời của người Yazidi. Nó diễn ra vào thứ Tư đầu tiên của tháng 4 theo lịch Đông phương.
đánh dấu sự ra đời của trái đất. Những trái trứng luộc tượng trưng cho sự hình thành của trái đất, còn màu sắc đại diện cho môi trường tự nhiên. Người Yazidi là một cộng đồng tôn giáo độc lập, khoảng 1,6 triệu người, sống tập trung phần lớn ở khu vực Kurdistan, phía bắc Iraq. Trong quá khứ, hàng nghìn người Yazidi đã bị sát hại và có khoảng 7.000 phụ nữ bị phiến quân IS bắt làm nô lệ khi tổ chức cực đoan này chiếm thành phố Sinjar vào tháng 8 năm 2014, trước khi nơi này được giải phóng vào cuối năm 2015. Đến đây, chương trình hôm nay cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.